Mẹ ơi, rang bánh nè, con ngồi vừa mới đổ sẵn đang nấu nè. Mẹ ăn bánh đi, ăn gì cho nóng. Ăn ngon chưa? Vậy mình đổ con tí nha, con ăn miếng. Sáng con ngồi con bóc có mấy củ lạc mà muốn phỏng ta rồi đấy. Cái chiều á hả, con đi làm cái đồ kẹp lạc.
con có làm cho mẹ cây kẹp sao mẹ không lấy xài? Thì mày cầm chứ ra nè. Tao chẳng biết mày để đâu rồi. Vậy mẹ nghĩ ta ăn nho này đi con đi lấy cho. Ừ. Nè mẹ lấy kẹp xài để cho đỡ đau tay. Không đau tay lắm. À, cái này thì nghe là đẹp lắm, có khi dễ đẹp. Ừ, kẹp cái này đỡ đâu. Đúng rồi, có kẹp đỡ đau. Lạc cũng mẩy nha. Không biết được mấy cân nha. Nho ngọt không mà. Ngọt. Con ăn thử nha. Mới đầu mùa mà đã ngọt. Ngọt thiệt. Ngon vẫn mới làm nè, đẹp không ạ? Phơi cũng 2 nắng. Cái này quạt thì nhẹ, mát. Thật đấy. Nóng gió. Của mẹ phim Hoàng đế Borat thì còn không? Hết rồi. Trời ơi, con chưa kịp coi tập cuối nữa. Ổn thế. Vậy giờ nó chiếu phim gì mà? Vị vua thần thoại cũng hay. Vậy làm nhanh vào xem phim vậy. Không có thôi để mai mong được. Ủa mẹ sao chặt cụm chuối vậy mà? Chuối nó bị gãy nhưng nó sắp chín này già rồi. Nè, mẹ ăn thử đi. Rang à? Rang đường với lại rang muối. Ăn thử cái rang muối cũng ngon. Ăn cái mặn xong mà ăn cái ngọt cũng được. Mày xách cho hộ cái mẹ mới bùng chuối về cái. Tao Dạ. dọn cái này Để cho. mẹ cầm giùm con cái này ăn đi, con xách về cho.